từng hồi. Chúa đã đứng ngoài cửa mà thôi, và anh có nghe tiếng gõ cửa thật thiết tha, đợi chờ ta mỗi ngày bước vào nhà. Tìm anh, tìm tôi, Chúa luôn là người. Hãy cùng mở cửa mời Chúa bước vào đời. Ngài sẽ ở lại nơi đây chẳng hề rời, và bên ta để yêu thương hết một đời. Ngài sẽ ở lại nơi đây chẳng hề rời, và bên ta để yêu thương hết một đời.